Ngày xưa, có một người phụ nữ hiếm muộn cầu xin bà Tiên ban cho mình một cô con gái. Bà Tiên tặng cho bà một bông hoa xinh đẹp và nở ra một cô bé tên là Thumbelina. Mình là Thumbelina, mình là cô bé tí hon và rất thích màu hồng. Một đêm, có một con cóc xấu xí lẻn vào nhà và bắt cóc cô bé tí hon khi người mẹ đang ngủ say. <laughs> mình sẽ bắt cô bé tí hon này về làm vợ cho con trai mình cóc <laughs> con khoái chí khi mẹ đem cô bé tí hon về vì không muốn cô chạy thoát nên cóc con đặt cô lên một chiếc lá sen giữa hồ xung quanh toàn là nước cô bé tí hon sợ hãi và bắt đầu bật khóc Đàn cá trong hồ thấy thương cô bé, chúng hợp sức cùng nhau cắn cuốn lá sen để giải thoát cho cô. Thế là chiếc lá sen đưa cô bé trôi theo dòng nước. Cô bé háo hức và bắt đầu hành trình khám phá những dùng đất kỳ thú và làm quen được rất nhiều người bạn dễ thương. Yeah, mình được tự do rồi. Quả thế nào anh em? Bạn vừa nghe câu chuyện Cô bé tí hon thuộc sản phẩm đèn pin kể chuyện Media được bán tại linhkha.com